Chào các bạn, mình là Tuấn, mình lười học nên có biệt danh là Tuấn lười học, nhưng mình tán gái không đùa đâu nha. Giờ lý thì tán em linh, giờ sinh thì tán em lá, giờ hóa thì tán em tình, giờ hình thì tán em mây. Sau đây mình tặng các bạn một số bài thơ tán gái để cưa các em nhé. Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay. Hôm nay mình tặng tiếp bài thơ số 16, số 17, số 18, số 19, số 20, số 21, số 22, số 23, số 24. Bài thơ tán gái số 16. It's the mind-boggling. Hỡi thế gian, ai là người giỏi toán? Giải dùm tôi bài toán của tình yêu. Giải vì sao mà tôi yêu người ấy. Chứng minh rằng người ấy cũng yêu tôi. Bài thơ tán gái số 17. Sắn tay đặt búi xin thề. 3 năm mẫu giáo chưa hề yêu ai. Có yêu cũng chẳng yêu ai. Yêu ba yêu má là oai lắm rồi. Bò không ăn cỏ bò ngu. Cậu không yêu tớ, cậu ngu hơn bò. Em chưa 18. Bài thơ tán gái số 18. Này gió ơi, cho ta nhờ chút việc. Việc nhỏ thôi nhưng là cả tấm lòng. Khi gió về nép bên cạnh người ấy, gió thì thầm ta nhớ người ấy biết bao. Bài thơ tán gái số 19. Khi xưa bé nói yêu anh chê bé nhỏ bé chẳng biết gì. Bây giờ bé đã dậy thì anh khen bé đẹp, bé chê anh già. Bài thơ tán gái số 20. Anh yêu em như Bác Hồ yêu nước. Mất anh rồi như Pháp mất Đông Dương. Bài thơ tán gái số 21. Này người con gái chuyên hóa, hãy đồng ý làm má con anh. Bài thơ tán gái số 22. Em ơi bỏ hóa học văn, thi sinh, sử, địa cho lành em ơi. Vô cơ rồi tới hữu cơ, sao bằng hữu thỉnh đợi chờ sang thu. Học hóa thì mệt lắm thay, thà rằng bỏ học theo anh đây này. Bài thơ tán gái số 23. Đố ai biết được một chữ yêu, có khó gì đâu một buổi chiều. Axit sulfuric kề cổ, gật đầu lia lịa thế là yêu. Bài thơ tán gái số 24. Anh gặp em cảm ứng một tình yêu, hai ánh mắt giao thoa và nhiễm xạ. Anh bối rối lao vào trường điện lực, tim quang hình chinh phục trái tim em.